Xin chào các bạn, đây là video mở đầu cho series giới thiệu về đơn vị bộ binh và cách chơi các đơn vị bộ binh này làm sao cho hiệu quả từ A đến Z. Đây là một trong số những yêu cầu của anh em khi muốn đầu tư vào đơn vị bộ binh nhưng chưa biết hướng đi như thế nào, cách chơi ra làm sao, cách nâng tướng và cách chọn đồ đạc như thế nào. Thì đây là video dành cho các bạn. Rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng nhau xem xét về đặc điểm của các đơn vị bộ binh để từ đó bạn có thể có được hình thành được lối chơi và cân nhắc xem mình có phù hợp với cái lối chơi đó hay không. Ok. Rồi, trước tiên thì đơn vị bộ binh là một trong số những đơn vị dạng người và nó có một cái trạng thái rất đặc biệt là trạng thái low cost. Và khi ở trạng thái low cost thì đơn vị bộ binh sẽ có khả năng là tăng cường cái phần kháng lên, khiến cho nó cứng cáp hơn ở trên chiến trường. Cho nên cái vai trò chủ đạo của bộ binh nó là những đơn vị ở tiền tuyến luôn luôn phải đối đầu với hỏa lực mạnh của kẻ địch để thu hút hỏa lực và che chắn cho các đơn vị đứng hàng sau. Cho nên nếu như bạn là một người chơi thuộc lối chơi là thích bảo vệ đồng đội thì đơn vị bộ binh là một trong số những lựa chọn cân nhắc điều đó. Còn nếu như bạn là một trong số những người chơi thích đi tiêu diệt các đơn vị lẻ của địch, thích có những chiến báo tốt thì bộ binh có lẽ là chúng ta sẽ không phù hợp đâu. Được chưa? Rồi, đơn vị bộ binh này sẽ có thể khắc chế được những đơn vị xe tăng gồm xe tăng hạng trung, xe tăng hạng nặng, xe tăng chiến đấu chủ lực và xe tăng hạng siêu nặng. Nhưng nó sẽ chịu sự ảnh hưởng rất lớn từ các đơn vị dàn phóng tên lửa và pháo lựu. Đó, tức là khi nó đối đầu với dàn phóng tên lửa và pháo lựu thì nó sẽ bị mất nhiều lính hơn. Nhưng trong khi đó nó đối đầu với các đơn vị xe tăng thì nó có thể gây ra được nhiều sát thương hơn. Và trong một vài bản cập nhật gần đây thì nhà phát hành đã thay đổi, sửa đổi cái đơn vị bộ binh này, khiến cho nó có thêm cái tính năng là khi ở trạng thái low cost thì nó sẽ được giảm sát thương đi, đồng thời nó cũng tăng phần kháng lên, phần giảm sát thương nhận vào của các đơn vị đồng minh đi 3% đối với các đơn vị bộ binh ở dưới 7.2, còn 4% đối với những đơn vị bộ binh hiện đại. Và nó có thể cộng dồn tối đa là 12%. Đó, tức là nếu như một tập đoàn quân có sự tham gia của bộ binh thì tập đoàn quân đó sẽ nhận được ít sát thương hơn khi tham gia giao tranh nhé. Ngoài ra thì điểm đặc biệt của bộ binh là nó có thể có thêm cái phần tự động hồi phục khi mà không tham gia giao tranh nữa. Cái này nó giống các kỹ năng của Spanner hoặc là Mary. Ok. Rồi, phần tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng phân biệt 3 đơn vị bộ binh của 3 phe để xem bạn sẽ thích đơn vị bộ binh nào. Trước tiên là đơn vị bộ binh của phe đỏ, hay anh em hay gọi là của liên minh của đảng trật tự hay là phe Nga. Thì đơn vị bộ binh này sẽ có lượng độ bền lớn nhất trong số 2 đơn vị bộ binh còn lại. Và khi ở trạng thái low cost thì đơn vị bộ binh của phe Nga có khả năng nhận được ít sát thương hơn so với những đơn vị bộ binh khác khi ở trạng thái low cost nhé. Điều đó nó khiến cho đơn vị bộ binh của Nga có độ cứng cáp cao hơn ở trên chiến trường. Đó. Rồi, chúng ta sẽ xem đơn vị bộ binh của Đức cũng ở dạng 7.2 và level 1 thôi. Thì đơn vị bộ binh của Đức này nó sẽ sở hữu được cái lượng hỏa lực rất lớn, lớn nhất trong hơn 3 đơn vị bộ binh của 3 phe. Đồng thời thì nó có khả năng là gây ra được lượng sát thương nhiều hơn lên các đơn vị giáp, gây ra được lượng sát thương lên các đơn vị giáp. Các đơn vị giáp là những đơn vị bao gồm xe tăng, trực thăng và dàn phóng tên lửa cũng là thuộc đơn vị giáp. Đó. Còn đơn vị bộ binh của Mỹ hay còn gọi là của Liên minh Tự do thì chúng ta sẽ có cái độ cân bằng cao, tức là cân bằng về mặt hỏa lực và về mặt độ bền giữa các phe. Đồng thời thì bộ binh này nó sở hữu một quả bom khói, và khi mà nó ném bom khói vào kẻ thù thì nó sẽ khiến cho cái thời gian nạp đạn của kẻ thù bị delay. Tức là mình hiểu là nó là một dạng câm lặng, khiến cho kẻ thù không thể bắn được. Đó. Thế thì ở đây thì mình có 3 cái đơn vị bộ binh 7.2 ở level 1. Các bạn có thể chụp lại cái màn hình này để chúng ta có thể so sánh cái chỉ số
của cả 3 đơn vị bộ binh này nhé. Thì cùng là mức đơn vị như nhau, mình chưa nâng cấp bất cứ một cái thứ gì cả, chưa có đồ đạc, chưa có phần cải tiến. Ok, thì chúng ta có thể so sánh chỉ số cơ bản khi mà ở dạng 7.2 và level 1 nhé. Thì đây là chỉ số chi tiết này. Đấy, thì các bạn có thể chụp lại cái màn hình này của phe Nga, sau đó chúng ta sẽ làm một cái file so sánh giữa 3 cái bản chụp này để bạn có thể tự mình cân nhắc dựa vào các con số. Còn đặc trưng của 3 phe thì các bạn có thể kích vào biểu tượng này để chúng ta sẽ nhìn thấy phần đặc trưng. Ok, đó, đây là phần thông số chỉ số cơ bản của bộ binh của Đức này. Đấy, còn đây là chỉ số cơ bản của bộ binh của Mỹ. Đó. Thế thì nhìn về mặt cơ bản thì mình sẽ thấy là cái lượng độ bền của bộ binh Nga nó cao hơn là 5.664. Còn hỏa lực của bộ binh Đức nó là 9.818, nó lớn hơn rất nhiều so với bộ binh của Nga này, chỉ có 8.264 thôi. Đấy, trong khi đó thì bộ binh của Mỹ thì nó có lượng hỏa lực là cân bằng là 9.001 và lượng độ bền cũng dạng cân bằng, tức là nó cũng không hơn các hai cái đơn vị bộ binh kia, được chưa? Đó. Thì dựa trên đặc tính của cả 3 đơn vị như thế này mà chúng ta sẽ có phần nghiên cứu công nghệ như sau. Rồi, trong phần cây công nghệ, khi các bạn đạt đến máy chủ của các bạn đạt đến 75 ngày thì chúng ta sẽ mở thêm 2 cái cây công nghệ là cây công nghệ tác chiến nâng cao và tấn công hiện đại. Thì trong 2 cây công nghệ này nó sẽ chia ra nhánh để các bạn có thể đi theo đường bộ binh, xe tăng, pháo binh và máy bay. Thì đến cái ngày 75 ngày này thì các bạn sẽ phải lựa chọn là mình theo nhánh nào. Thì trong video clip này thì các bạn sẽ theo nhánh bộ binh. Thì chúng ta sẽ nghiên cứu toàn bộ tất cả những cái nhánh bộ binh này. Thì ở trong nhánh bộ binh này nó có 3 cái mục mà tương ứng với 3 cái phe của bộ binh. Thì bộ binh của phe đảng trật tự thì nó sẽ có thêm là giảm thêm 5% cái đòn tấn công thường của kẻ thù, và nó có thể tăng thêm kháng lên đến 1% cho các đơn vị xung quanh các ô lưới mà nó có thể bảo vệ. Đó. Tức là khi mà nó đang ở trạng thái low cost, nó sẽ hú lên một cái làn sóng, thì những đơn vị mà đứng ở trong cái làn sóng đó sẽ được kháng là 1%. Các bạn cứ thử zoom cận cảnh đơn vị bộ binh là chúng ta sẽ thấy được cái phần tấn công của nó. Ở đơn vị bộ binh của Đức thì nó có thêm khả năng chí mạng. Đây là một đơn vị duy nhất có khả năng chí mạng. Mình xin lỗi, là đơn vị duy nhất của lục quân có khả năng chí mạng. Ngoài ra chúng ta sẽ có 2 cái sĩ quan nữa là Hoàng Kim Thần Ưng và Nữ Thần Công Lý là có thêm tỷ lệ chí mạng. Còn đâu là không có đâu. Thì khi mà xảy ra tình trạng chí mạng thì nó sẽ cộng thêm 150% sát thương nữa. Đó. Thế thì bình thường đơn vị bộ binh của các phe nó không có chí mạng này đâu. Và sau khi bạn nghiên cứu cái công nghệ này thì bộ binh của phe Đức nó sẽ có 5% tỷ lệ chí mạng. Đó. Và những đơn vị đồng minh, quân đội đồng minh đứng ở trong cái vòng ô lưới mà nó có thể bảo vệ thì sẽ được tăng thêm 3% hỏa lực. Đó, 3% hỏa lực nhá. Đấy. Còn đơn vị bộ binh của Mỹ thì nó có thêm cái phần là giảm thời gian chuẩn bị cái quả bom khói đi 1,5 giây. Đồng thời là tăng cái thời gian tồn tại của bom khói lên thêm 0,25 giây. Nếu như chúng ta ném các quả bom này vào kẻ thù thì cái thời gian tải đạn của kẻ thù nó sẽ lâu hơn. Đó. Còn thời gian giảm cái bom khói này thì tần suất ném nó sẽ thường xuyên hơn. Đây là cái đặc trưng của phe Mỹ. Được chưa? Rồi cái nhánh cuối cùng của nhánh bộ binh thì các bạn sẽ cần phải nghiên cứu cái nhánh này, bởi vì nó tăng cho kháng sát thương low cost. Cái này cực kỳ tốt cho bộ binh. Đó. Và có lẽ là mình sẽ gọi là có một video clip hướng dẫn các bạn cách nâng cấp công nghệ làm thế nào để tốt cho đơn vị bộ binh này. Còn trong video clip này mình chỉ giới thiệu đặc trưng của 3 phe để các bạn có lựa chọn tốt nhất về mặt đội hình để phù hợp với 2 phe còn lại để mình đầu tư nhé. Rồi, có lẽ là hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau liên quan đến việc lựa chọn sĩ quan cho giai đoạn đầu game, giai đoạn 775 ngày phù hợp với đơn vị bộ binh,
rồi cách các bạn có thể kiếm được các đồ vàng cộng cho các đơn vị bộ binh từ giai đoạn đầu trò chơi cho đến khi các bạn hoàn thiện đơn vị bộ binh này, hoặc là cách đánh đơn vị bộ binh thực tế ở trên chiến trường như thế nào. Thì hẹn gặp lại ở các bạn ở trong các cái series sau liên quan đến bộ binh từ A đến Z nhé. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Cũng đừng quên đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của Hutch Game. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho các bạn. Hãy lựa chọn và bấm vào nó để tiếp tục thưởng thức. Hutch Game xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.